giờ mình đang đi ở Tràng An. Đúng ra là hôm nay định đi Tam Cốc nhưng mà mưa quá cho nên đi Tràng An cho gần. Hôm nay mưa từ tối hôm qua tới giờ, mưa quá chừng mưa. Ở trước mặt mình bây giờ là đền Trình. Đền nằm tựa lưng vào núi, mặt hướng ra sông Sào Khê. Mà mình coi phim kiếm hiệp á, thì người ta gọi thế này là thế tựa sơn hướng thủy. Đền đã hơn 1000 năm tuổi rồi. Theo quan niệm tâm linh á, thì đền Trình là nơi mình đến trình diện để chuyến tham quan của mọi người được may mắn và an toàn. Bên hông đền Trình mình sẽ tiến vào hang đột có độ dài là 1000 mét. Dạ. Dài và đẹp. Dạ. Đây là hang dài và đẹp nhất ở Tràng An. Chúng ta đang đi vào hang đột. Đây là hang động có chiều dài nhất trong cái hệ thống hang động ở Tràng An. Ở trong đây có nhiều cái nhũ đá. Mọi người phải cúi thấp xuống bởi vì cái thành hang đó, cái trần hang có những cái chỗ nó nhô xuống để đụng đầu. Ê, cái nhũ này có kim tuyến nè. Ok. Hồi xưa tao đi tao tưởng mấy cái này là bị người ta rạch không à. Nè, ở đây nè, bên hông nè. Cái đường đó. Không phải, này khúc này thấp nè. Lát đảo luôn nè. Đây, nhìn xuống được thấy đá lòng hang ở dưới đáy. Oh my god. Khúc này là phải cúi thật là sát bởi vì nó quá thấp. Cái này mấy bữa mà nước lớn hơn là đâu vô đây được hả cô? À, ngồi cái dưới cái lòng thuyền này hả? À. Cái hang này mới nè. Hôm trước ta đi không đi hang này. Đây là tuyến mình đang chọn tuyến thứ 3 của tuyến tham quan Tràng An. Tràng An hiện tại bây giờ có 3 tuyến. Đúng. Thấp quá. Có những đoạn tụi mình phải nằm sát xuống thế này để không đụng tới lòng hang. Ở trên đó. Yeah. Bây giờ sẽ có thể thẳng lên. Lại cúi xuống nữa. Ok, được rồi. Nó yếu xìu nước xuống từ chỗ máy xuống này. Này là đá voi. Wow. Amazing. Cái bức này giống bức tượng của cô hả? Dạ.
It looks like a Buddha. Here, looks like a Buddha. Nước ở trên camera nãy giờ nó ướt. Nước ra ngoài, nước ra ngoài. Bây giờ chúng ta chuẩn bị đi vào hang Vân dài 400 m. Cao hơn nhiều. Người ta gọi hang này là hang Vân đó, là bởi vì ở trên trần hang có những cái khoảng đá mà nó in bóng xuống nước á, thì mình nhìn giống như là những đám mây á, mà tiếc là cái máy của mình quay nhìn không có ra được. Sau cái điểm tâm linh thứ nhất thì mình sẽ đến điểm tâm linh thứ hai. Điểm thứ nhất đó là đền Trình. Bây giờ mình sẽ đến đền Suối Tiên. Bây giờ mình đang tiến vào khu vực đền Suối Tiên. Ở đây có một cái nhà người ta phục chế theo dạng miền Bắc mà vách bằng đất. Nhà tranh vách đất nè, là gì nè? Có gom nè. Trời Mập ơi, mọi người đang đi rất bình thường, cái em vô một cái đội trên đầu nhìn nó bận dễ sợ luôn á. Đi dân lễ. Đền Suối Tiên là nơi thờ Thánh Quý Minh Đại Vương và phu nhân của ông. Đức Thánh Quý Minh Đại Vương là một vị tướng tài ba thời vua Hùng. Trước đây khi đời sống người dân địa phương còn nhiều khó khăn thì khu vực này là rừng sâu. Người dân vào trong này kiếm củi, săn bắt thì rất sợ những loài thú dữ, nên thường cầu khấn sự hiển linh của Thánh Quý Minh và luôn được bình an, nên Ngài còn được gọi là một thượng đẳng thần. Còn có tích người ta kể là bởi vì vùng quanh đây á, có nguồn nước rất là trong. Khi xưa thì các cô tiên hay xuống tắm, nên được gọi là đền Suối Tiên. Trên nhánh sông từ đền Suối Tiên trở ra, mình được cô lái đò chỉ cho mình xem hai ngọn núi, đó là núi Địa Linh và núi Kim Quy. Núi Địa Linh được ví như là bông sen của nhà Phật, được vì dân đặt tên là Địa Linh với ý nghĩa là linh khí đất trời, hồn thiên sông núi hội tụ tại đây. Núi Kim Quy hay còn gọi là núi Cụ Rùa thì mang ý nghĩa là ước nguyện về sự trường tồn vĩnh cửu. Bây giờ mình chuẩn bị tiến vào hang Đại.
Đại KV 150m. Giảm thân đại 150m. Đúng như tên gọi hang đại, đây là hang động có lòng hang rộng nhất trong quần thể sinh thái Tràng An. Qua khỏi hang đại, bây giờ chúng ta sẽ tiến vào khu vực hành cung Vũ Lâm. Nơi đây vào thế kỷ 13 là hành cung, căn cứ địa vững chắc của nhà Trần trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông lần thứ 2 và thứ 3. Đặc biệt hành cung Vũ Lâm còn gắn liền với sự kiện các vua Trần xuất gia tu hành, khai mở dòng Phật giáo Việt Nam. Đây là những gương mặt đi chơi bất chấp mưa gió, bão bùng, mưa ướt nhẹp đồ, từ trong ra ngoài rất ướt. Ướt chuyện từ trong ra ngoài nha, chứ không phải từ ngoài vô trong. Ấy cái phía trước cụm di tích hành cung Vũ Lâm là thủy đình. Bên trong thủy đình có một quả chuông lớn và được thỉnh lên vào những ngày lễ. Bây giờ thì tụi mình sẽ quay trở lên thuyền và cô lái đò sẽ đưa tụi mình trở về bến, kết thúc buổi tham quan ngày hôm nay. Hôm nay trời mưa quá cho nên là mình không có quay được nhiều. Nhưng mà mưa thì nó cũng có cái hay của mưa, tại vì hôm trước mình đã đi một ngày khô ráo rồi thì cái cảnh của nó không có được nó không phải là không được mà là cái cảnh nó không có huyền ảo như đợt này. Đợt này thì ở phía trên mấy ngọn núi có mây, nhìn rất là đẹp, cứ như là tiên cảnh. Còn bình thường thì trời trong thì núi nào ra núi đó mình nhìn rất là rõ. Thì mỗi lúc thì nó sẽ có cái cảnh đẹp khác nhau tùy vào cái cảm nhận của mỗi người. Mình thì enjoy cả hai cái cảnh, vì mình đi 2 lần thì được hai cái quang cảnh gần như là khác nhau, mình rất là thích. Đó, mọi người thấy không, ở trên núi này có mây nè, ở dưới đây thì mình đang chèo thuyền, hai bên bờ sông cây cối xanh tươi rất là đẹp. Lần này mình đi là mình chọn tour 3 thì mình thấy tour 3 là đẹp hơn tour 1 lúc trước mình đi. Một số nơi thì lặp lại, còn một số chỗ mới. Thường là các cô lái đò nói mình sẽ đi tour 1 thì mình về tour 2, đi tour 3 thì cũng về tour 2, cũng tùy. Nhưng mà mình thấy tour 3 là xứng đáng lắm. Cái mặt giả trân. Hôm nay tụi mình đang đi ở Tràng An nha mọi người ơi. Mưa quá mưa luôn. Cho make up hết trơn.